Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 10, sau khi tìm được gia tộc Vương Lâm, Đằng Hóa Nguyên đã ra tay hạ sát cả gia tộc, khiến Vương Lâm hóa ma và trở nên cuồng bạo. Lúc này, ở tại Quyết Minh Cốc, nơi đám người tu chân nước Triệu chuẩn bị đi tới vực ngoại, đột nhiên trên đỉnh núi một trận pháp lóe lên. Từ bên trong trận pháp, thân ảnh Vương Lâm với mái tóc trắng xóa đang cưỡi trên mình phi kiếm chậm rãi đi ra. Nhìn Đằng Hóa Nguyên trước mắt, sát ý cùng gương mặt băng lãnh của Vương Lâm cũng trở nên nồng đậm. Phía xa xa, thấy sự xuất hiện của Vương Lâm, Đằng Hóa Nguyên trầm giọng nói: "Vương Lâm, ta xem hôm nay ngươi có thể chạy thoát được không? Chư vị đạo hữu, Vương Lâm đã lấy mạng cháu của ta, hôm nay ta phải liều mạng với hắn." "Được, các tu chân giả của Triệu Quốc sẽ không nhúng tay vào việc này." Nghe vậy, Vương Lâm cười lạnh, sát ý trên người tỏa ra, vô hình nó liền như một vụ nổ bạo phát khiến người ta phải run sợ. Nhìn Đằng Hóa Nguyên, thanh âm vang lên nói: "Ta của ngày hôm nay là ngươi một tay bồi dưỡng, hôm nay ta đến để trả món nợ cho ngươi." Dứt lời, Vương Lâm đột nhiên hét lớn, một màu đỏ cũng liền bạo phát, bao phủ lấy anh ấy rồi nổ tung giữa không trung. Sau đó, tu vi của anh ấy đang từ trúc cơ kỳ đột nhiên lại nhảy vọt lên nguyên anh kỳ. Chứng kiến chuyện đó, tất cả mọi người ở đây đều cảm thấy kinh ngạc. Ngồi trên đỉnh núi, Lâm Dịch thầm nghĩ, hắn ta không biết thanh niên chớp mắt này là ai, thế nhưng lai lịch lại không nhỏ. Còn phía dưới, đám người kia nhìn thấy một màn này trong đầu, họ rất nhiều câu hỏi được đặt ra, hiển nhiên bọn họ đang rất nghi hoặc. Theo ánh mắt bọn họ nhìn lên, Vương Lâm lúc này đã trở nên cuồng bạo. Phía xa xa, Đằng Hóa Nguyên cũng giật mình. Hắn ta giật mình hô lớn nói: "Khí tức này là nguyên anh trung kỳ." Nghĩ đến đây, sắc mặt hắn ta cũng liền biến đổi. Còn Vương Lâm, sau khi tu vi tăng lên, anh ấy đã liền dùng ra pháp bảo và hóa thân thành một con rồng há miệng phóng công kích xuống dưới. Thế vậy, Đằng Hóa Nguyên cũng vội vàng tránh né, thân thể lập tức phóng lên không trung và chạy trốn. Phía sau hắn ta, con rồng kia cũng liền truy đuổi. Giờ khắc này đây, giữa không trung, Đằng Hóa Nguyên vừa chạy trốn, hắn ta cũng đồng thời phản kích, một đạo tàn khí cũng liền bắn vào ngực Vương Lâm. Bởi vậy, Vương Lâm đã bị thương nhẹ. Lúc này, nhân cơ hội đó, Đằng Hóa Nguyên vội vàng hạ xuống mặt đất. Sau đó, hắn ta liền lấy ra trận kỳ. Chỉ trong giây lát, khi trận kỳ dậm mạnh xuống mặt đất, hàm vạn mặt quỷ của những linh hồn oán hận đã liền phóng về phía Cự Long và công kích. Thế nhưng, những oán hồn kia lại không thể nào cản được Cự Long, bởi vậy con Cự Long kia cứ thế lao về phía Đằng Hóa Nguyên. Trong khoảnh khắc, Cự Long đâm vào người hắn thì đột nhiên tan biến. Thì ra, tu vi cùng hư ảnh kia chỉ là huyễn thuật mà Vương Lâm đã sử dụng. Thế nhưng, trước khi bừng tỉnh thì ở phía xa, Vương Lâm đã lao tới và dùng ra tàn ảnh đoạt lấy túi trữ vật của hắn. Sau đó, anh ấy liền mở ra túi trữ vật kia và lấy đi 2 viên tinh cầu lưu lại hồn phách của cha mẹ mình và ôm vào lòng. Lúc này, Đằng Hóa Nguyên nổi giận, trong đầu hiện lên một suy nghĩ. Thật nực cười, lão phu thế mà lại sợ một chút cơ kỳ. Nghĩ đến đây, hắn ta cười lạnh, cầm trận kỳ trong tay, hắn ta liền dậm mạnh nó xuống đất. Nhất thời, từng cơn gió nổi lên từ bốn phía, 3 vạn linh hồn đang phiêu đãng xung quanh lập tức lao về phía Vương Lâm. Giữa không trung, Vương Lâm cũng ngay lập tức ôm lấy linh hồn của cha mẹ và bỏ chạy. Thế nhưng phía sau, hàng vạn linh hồn đã lao tới người anh ấy. Cuối cùng, khi Vương Lâm không thể chạy nữa, hàng vạn linh hồn kia đã lao vào cơ thể anh ấy và cắn xé, khiến Vương Lâm đau đớn. Giờ đây, Vương Lâm như ngã gục, anh ấy ngửa mặt lên trời cười bi thảm, tiếng cười càng lúc càng lớn, ngẩng đầu nhìn cao quát lớn nói: "Tốt, tốt, tu tiên, nguyên lai đây chính là tu tiên." Dứt lời, tiếng cười vang vọng trời cao, thân thể Vương Lâm bị oán hồn không ngừng cuốn lấy. Sau đó, ôm lấy hồn phách của cha mẹ, Vương Lâm cứ thế từ trên không trung ngã xuống. Trước khi bất tỉnh, anh ấy chỉ kịp đóng băng hồn phách của cha mẹ lại. Nhìn đối thủ trước mắt đang bị hàng vạn oán linh cắn xé, trên miệng Đằng Hóa Nguyên cười lên tiếng cười quái dị. Còn Vương Lâm, trước khi ngã xuống, anh ấy nhẹ giọng nói: "Mẫu thân, phụ thân, thiết trụ bất hiếu. Nếu có kiếp sau, hy vọng con không làm con của hai người, bởi vì con không xứng đáng." Dứt lời, Vương Lâm nhắm mắt lại, hai mắt cũng chảy ra những giọt huyết lệ. Sau đó, một tiếng nổ mạnh vang lên. Thiên Nghịch Châu phóng thẳng trời cao, nó mang linh hồn của cha mẹ Vương Lâm tiến vào chiến trường vực ngoại. Nhìn thấy chuyện này, tên khổng lồ mặt xanh kia giật mình, bởi vì hắn ta phát hiện ra thứ vừa rồi chính là Thiên Nghịch Châu mà mình tìm kiếm. Đến đây thì hết tập 11 Tinh Nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.